Ok, xin chào anh em, mình là Sabi, chào mừng đã trở lại với channel của mình. Thế giới loài người rất phong phú và đa dạng, tạo hóa đã sinh ra có người da trắng, da vàng, da đen hoặc hơi ngăm ngăm đen. Và trong thế giới của Naruto và những người bạn, tác giả Kishimoto cũng xây dựng nhân vật với logic tương tự. Và làng mây có thể coi là châu Phi của thế giới nhẫn giả, nơi sản sinh những con người cao to vạm vỡ cùng làn da bánh mật lôi cuốn. Oh my god! Wow! Nạn nhân của chúng ta trong video ngày hôm nay được đem ra mổ xẻ thông tin cũng xuất thân từ ngôi làng này, đó chính là Raikage đệ tam, vị Raikage vĩ đại nhất trong lịch sử. Coi hết toàn bộ series thì chúng ta có thể thấy được rằng làng mây chính là ngôi làng sở hữu ít huyết kế giới hạn nhất, ngược lại hoàn toàn so với Konoha. Chính vì vậy, từ thời xa xưa, họ đã luôn khao khát tìm kiếm và mong muốn được sở hữu các sức mạnh tương tự như vậy để gia tăng nguồn lực quân sự. Điển hình như bắt cóc Uzumaki Kushina để nghiên cứu chakra đặc biệt của cô, hay dàn dựng các kế hoạch nhằm đánh cắp bạch nhãn Byakugan của gia tộc Hyuga. Sau nhiều lần thất bại, tới thời của Raikage đệ tam thì họ lại tập trung hơn vào việc quân sự hóa nhờ sức mạnh của vị thú. Do không thể kiểm soát được bát vĩ, nên làng mây buộc phải nhanh chóng tìm kiếm một Jinchuriki phù hợp. Sau nhiều lần thử nghiệm trên những con người tài năng của họ thì kết quả vẫn cứ là thất bại. Bát vĩ nổi cơn điên cuồng và tấn công ngôi làng cùng các shinobi, buộc A phải ra tay để ngăn chặn nó. Ngoài lề một chút thì mình sẽ giải thích khái niệm liên quan đến cái tên A và B. Trong truyền thống của làng mây thì 4 vị Raikage đầu tiên, mặc dù có tên riêng nhưng họ vẫn được mọi người gọi là A để ám chỉ vị trí lãnh đạo của họ. Và mỗi A đều có một người đồng đội tuyệt vời và rất ăn ý. Người chuyên chịu trách nhiệm bảo vệ và phát huy tối đa sức mạnh của Raikage sẽ được gọi là B. Trở lại tiếp tục câu chuyện thì một trong số những cuộc tấn công trấn áp bát vĩ như vậy, A đã có lần chiến đấu 1 chọi 1 với Gyuki, chống đỡ để cho đồng đội của mình trốn thoát. Kết quả trận chiến dẫn đến việc A nhận một vết thương ở ngực do chính mình gây ra bởi kỹ thuật thương hiệu của ông, Hellstab. Điều này đã gây ra vết thương duy nhất trên người ông, và Raikage đệ tam cho rằng nó chính là nỗi xấu hổ nhất trong suốt cuộc đời của mình. Kể từ sự kiện này, A coi nhiệm vụ của cá nhân cũng như ưu tiên hàng đầu của ngôi làng là phải chiến đấu với bát vĩ bất cứ khi nào Jinchuriki của nó mất kiểm soát. Ông đã thiết lập một đội đặc biệt gồm những ninja cực kỳ mạnh mẽ. Họ sẽ có nhiệm vụ kiềm chế bát vĩ mỗi khi nó hoành hành. Cuối cùng, ngay cả con trai của anh cũng trở thành một phần của nhóm để hỗ trợ ông trong việc khuất phục Gyuki. Raikage đệ tam đã chọn phong ấn bát vĩ trong hổ phách Tịnh Bình Kohaku no Johe. Kết quả dẫn đến cái chết của Borubi, cháu trai của ông và đang là Jinchuriki của bát vĩ, và hy vọng rằng sẽ sớm tìm kiếm được một người nào đó thành công hơn trong việc kiểm soát con khổng lồ này. Trong khoảng thời gian đó, theo truyền thống như đã nói ở trên, A đã tổ chức các cuộc thử sức cùng với Dodai để tìm kiếm một người đồng đội ăn ý cho con trai của mình. Sau nhiều lần thất bại và không tìm được ai phù hợp, ông than thở rằng điều này sẽ không cần thiết nếu A có một người anh trai thực sự. Thế nhưng sau khi nhìn thấy đầu của hình nộm cuối cùng cũng rơi ra, ông nhìn B và con trai mình vui mừng vì cuối cùng họ đã tìm thấy được một ứng cử viên phù hợp. Sau này, Kenobi còn được chọn làm Jinchuriki tiếp theo và cơn thịnh nộ của bát vĩ cũng đã kết thúc kể từ đây. Tại một số thời điểm, Raikage đệ tam cũng là người cố vấn cho Darui truyền đạt những bí mật của kỹ thuật hắc lôi cho cậu. Trong những năm cuối đời và cũng là thời điểm đang diễn ra cuộc chiến tranh thế giới Shinobi lần thứ 3, để đồng đội của mình trốn thoát đến nơi an toàn, một mình ông đã đối mặt với một lực lượng đối lập gồm 10.000 Shinobi trong 3 ngày 3 đêm liên tục. Cuối cùng, ông đã kiệt sức và chết trong trận chiến này. Sau cái chết của ông, vị trí Raikage được truyền lại cho con trai và anh ấy cũng lấy biệt danh là A, Raikage đệ tứ. Trong suốt cuộc đời và kể cả đến thế hệ đời sau, ông đã trở nên nổi tiếng vì sức bền cùng sức mạnh thể chất phi thường, đến mức mà chính bản thân cơ thể của ông khi được bao phủ lớp chakra của mình cũng sẽ trở thành một lá chắn phòng thủ mạnh nhất. A chắc chắn là một shinobi vô cùng mạnh mẽ và được công nhận là Raikage vĩ đại nhất từ trước đến nay của làng mây. Ông có thể một mình chiến đấu với một đội quân gồm 10.000 ninja và thậm chí có thể trực tiếp chiến đấu với vĩ thú cụ thể là bát vĩ, điều mà số người thường làm được trong Naruto chỉ đếm trên đầu ngón tay. Bản thân bát vĩ cũng đã ca ngợi A là người đàn ông mạnh mẽ và kiên cường nhất. Giống như con trai của mình, A sở hữu năng lực về thể thuật đỉnh cao, có thể đánh bại nhiều shinobi trong một lần tấn công. Ông cũng sở hữu tốc độ và sức mạnh siêu việt, có thể kịp thời né được kỹ thuật cực nhanh của Naruto, Rasen Shuriken mà không hề có sự chuẩn bị trước, và đấm bay một quả bóng cao su cách xa vài mét, đồng thời dễ dàng bù đôi nó. Đặc điểm ấn tượng và nổi tiếng nhất của A là cơ thể cực kỳ bền bỉ, được mệnh danh là lá chắn phòng thủ mạnh nhất. Với nó, A có thể chống lại gần như bất kỳ loại kỹ thuật nào ngoại trừ Hellstab của ông và dễ dàng loại bỏ các đòn tấn công thực sự gây sát thương cho cơ thể. Vì ngay cả các kỹ thuật phong độ từ nóc nhà của Shikamaru cũng chỉ có thể gây sát thương rất nhẹ cho ông mà thôi. Ông thậm chí có thể sống sót và không hề bị thương tích gì khi được vận chuyển bằng kỹ thuật thiên tống thuật, một khả năng vận chuyển các vật thể đến bất cứ đâu với tốc độ ánh sáng. Ban đầu, nó chỉ phù hợp với các vật thể vô tri, vì nếu áp dụng lên con người thì sẽ cực kỳ nguy hiểm tới tính mạng, vì cơ thể sẽ không thể thích ứng được với tốc độ di chuyển nhanh như vậy, rất dễ bị đốt cháy và vỡ vụn. Trước đó chỉ được biết có mỗi A là người trải qua được kỹ thuật này, tuy nhiên tại cuộc đại chiến nhân dạ lần thứ tư,
cả Raikage đệ tứ và Tsunade đều có thể làm được nhưng vẫn bị thương tích nhẹ, trong khi Raikage đệ tam lại không hề ăn gì. Cuối cùng, đòn tấn công duy nhất đủ mạnh để làm ông bị thương nặng lại là chính kỹ thuật tối thượng của mình và kết quả dẫn đến vết sẹo tattoo trên ngực của ông. A còn sở hữu nguồn chakra dự trữ khổng lồ, đủ để có thể nhiều lần sử dụng một trong các vũ khí của lục đạo hiển nhân là hổ phách Tịnh Bình Kohaku no Johe để phong ấn bát vĩ vào bên trong nó. Sức chịu đựng cao cùng sức bền tuyệt vời của ông cho phép ông chiến đấu với 10.000 ninja khác không ngừng nghỉ trong 3 ngày 3 đêm liên tục trước khi bị gục ngã vì kiệt sức. Điều mà shinobi bình thường chỉ có thể đạt được khi sử dụng các viên thuốc doping nhiều cao như binh lương hoàng của Sakura. A còn thông thạo các nhân thuật từ sự biến đổi bản chất chakra hệ đôi, hỏa và thổ. Với năng lực tuyệt vời của mình trong việc sử dụng lôi thuật, ông được biết đến là người đầu tiên hiếm hoi có thể sử dụng được thành thạo hắc lôi, một dạng tia sét độc nhất và mạnh hơn rất nhiều so với các tia sét thông thường. Sau này, ông cũng đã truyền lại kiến thức đó cho Dadui, một người rất tài năng và trong Boruto lại được giữ chức vụ đệ ngũ của làng mây. Giống như con trai mình, ấy cũng có thể sử dụng chế độ chakra lôi độ Daitong Chakra Modo để tăng thêm năng lực thể chất và sức mạnh thể thuật vốn đã bá đạo sẵn có của mình. Đồng thời, tốc độ lúc này của các Raikage cũng được gia tăng đáng kể. Đến nay, chỉ phi lôi thần thuật của Minato và Naruto ở chế độ chakra cửu vĩ được biết đến là nhanh hơn A ở chế độ này. Theo Dodai, sức mạnh của A khi bao phủ cơ thể bằng lớp chakra từ sự biến đổi hệ lôi rất mạnh mẽ. Chỉ các cuộc tấn công tầm xa và liên tục như phong độn mới có cơ hội phá vỡ được lớp phòng ngự này. Tương tự như Chidori của Kakashi và Sasuke, A có thể tập trung chakra của mình vào các ngón tay, biến chúng thành vũ khí để tấn công như những mũi giáo sắc nhọn. Cường độ và sức mạnh của kỹ thuật tuyệt vời đến mức ông có thể xuyên qua và chém nát lớp cao su chống lôi độn của Dodai, và khiến Dodai phải công nhận rằng đó là kỹ thuật đỉnh cao của ông, coi nó là ngọn giáo mạnh nhất. Cường độ, kích thước và sức mạnh của kỹ thuật có thể được gia tăng lên tương ứng bằng cách giảm số lượng ngón tay được đưa ra. Khi ông tập trung chakra vào 4 ngón, chúng đủ mạnh để xuyên thủng hàng phòng ngự chắc chắn của đối phương một cách tương đối dễ dàng. Sử dụng 3 ngón tay, hiệu quả chống lại được cả những vật liệu dễ uốn thường có thể xử lý trong một đòn bằng cách tiêu tán lực của nó. Bằng cách vung tay, đệ tam của làng mây có thể tạo ra một làn sóng xung kích đủ mạnh để khiến những đối thủ ở khu vực xung quanh ông bay ngược trở lại. Cuối cùng, khi ông tập trung chakra chỉ vào riêng một ngón, đây được coi là chiêu bất khả chiến bại của vị Raikage này. Với nó, ông đủ khả năng để cắt đứt đuôi của bát vĩ và thậm chí tòa tấn công còn có thể xuyên thủng lớp chakra phòng thủ bất bại của chính ông để tạo ra vết sẹo duy nhất trên người mình. A là một người điềm tĩnh và luôn suy nghĩ cho đồng đội, đồng thời cũng là người rất chính trực, coi trọng danh dự. Ông cực kỳ phẫn nộ khi Tsuchikage đệ nhị thúc giục Onoki lợi dụng lực lượng đồng minh shinobi sau khi nó tàn rã, sao cho có lợi ích tốt nhất cho làng của mình. Thế nhưng, A đệ tứ lớn tiếng khẳng định rằng mình sẽ không cho phép liên minh bị phá hủy. Giữ chức vụ Raikage, người đứng đầu và cũng là người mạnh nhất của ngôi làng, nên ông rất tự hào và quan tâm tới các con dân của mình, sẵn sàng sử dụng bản thân như một lá chắn hoặc người tiên phong để bảo vệ cho sự an toàn của đồng đội. Ông rất quan trọng danh dự và đổi lại, mọi người cũng luôn quan trọng danh dự của ông. Điều này được chứng tỏ khi người dân làng mây cho biết rằng, sau khi ông nhận được một vết sẹo do chiến đấu với bát vĩ, thì ngay cả con trai của ông cũng không hỏi ông một cách chi tiết về điều đó. Tất cả là vì anh tôn trọng niềm tự hào và danh dự của cha mình. A cũng là một người tin tưởng chắc chắn vào việc sóng trường giang sóng sau sẽ cao hơn sóng trước. Con cái được định sẵn là sẽ vượt qua được cha mẹ của chúng. Vì vậy, ông đã nói với các Kage quá cố rằng đừng lo lắng về việc bị buộc phải chiến đấu chống lại chính các shinobi của dân làng mình, vì thế hệ con cháu sẽ có cách để đánh bại họ. Tuy vậy thì A cũng giống như các Kage khác, ông rất buồn khi phải chiến đấu với những người dân từ ngôi làng của mình. A cũng rất ngưỡng mộ những ninja có kỹ năng điêu luyện, như đã thấy khi anh chúc mừng Kaze Kage đệ tứ vì đã có một người con trai mạnh mẽ và tài năng như Gaara. Vậy là video tất tần tật về Raikage đệ tam đến đây là hết. Nhớ like, share và subscribe cho Anime Ninki nha. Còn việc ra video cứ để mình. Đừng quên để lại comment ý kiến hoặc chào nhau cái nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video sắp tới. Bye bye.